Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Năm tôi 8 tuổi, tôi ở cánh đồng nông trại, thấy một bóng người vẫy tay với tôi. Tôi tò mò muốn lại gần xem thử, nhưng bị đại bá ôm lấy chạy về nhà. Vừa vào cửa, đại bá nói với đại nương, hỏng rồi. Phía tây đầu ruộng có mã hầu. Đại bá, vừa nãy con rõ ràng thấy người lái xe. Con còn vẫy tay nữa mà. Đó không phải là người. Đó là mã hầu, tay trước của nó ngắn. Nhưng nó sẽ xé tay người rồi đeo vào. Giả vờ vẫy tay để dụ người lại gần. Thật khó quá. Đại bá luống cuống đi vòng quanh hỏi ông già, làm sao bây giờ? Nó nhắm vào cháu rồi. Đừng lo, bây giờ là buổi chiều. Mọi người còn tỉnh, nó không dám vào làng đâu. Tôi đi tìm thôn trưởng bàn cách. Đại ngỗng cầm con dao bếp từ nhà bếp đi ra. Đại nương dẫn tôi vào phòng. Tôi hỏi đại nương mã hầu là gì. Đại nương giải thích rằng đó là một loại quái vật có hình dáng giống người, nhưng nó mạnh hơn người rất nhiều. Nó hút não người, toàn thân phủ lông đen, không có ngũ quan, trên mặt có một khe nứt rất lớn. Mã hầu già thậm chí biết nói tiếng người. Vậy tại sao nó nhắm vào con? Ôi, tạo nghiệp rồi. Năm xưa ông của con để cứu con đã bắn bị thương mặt của mã hầu. Bây giờ nó quay lại, con cũng không thể thoát. Chắc là nó tìm con để trả thù. Nghe xong, tôi vô cùng sợ hãi, ngẩn người không biết phải làm gì. Đại nương an ủi, đừng sợ. Ngày mai đưa con đến trấn tìm bố mẹ con. Mã hầu sợ nơi đông người, con sẽ an toàn. Ngay sau khi đại nương nói xong, tôi đột nhiên nghe thấy tiếng chó trong sân, sủa dữ dội về phía cổng. Đại nương đứng dậy. Bây giờ là buổi chiều, mỗi nhà đều chuẩn bị bữa tối. Hiếm khi có ai đến thăm. Bà hét ra sân, ai đấy? Chó vàng sủa điên cuồng, bên ngoài không ai đáp lại. Chỉ nghe thấy tiếng gõ cửa cung cúc. Có khi nào là đại mã hầu không? Đừng tự dọa mình. Chỉ cần mọi người còn thức, náo nhiệt thì mã hầu không dám vào làng. Nhưng dù đại nương nói vậy, bà vẫn không yên tâm. Lại hét thêm một tiếng, ai đấy? Mấy người trẻ với ông nhà tôi đang uống rượu. Có việc gì mai hẵng nói. Vừa nói xong, tiếng gõ cửa ngừng lại. Chó vàng cũng không còn sủa điên cuồng nữa, chỉ thỉnh thoảng gầm gừ cảnh báo. Có vẻ thứ đó thấy đông người nên đã bỏ đi. Nhưng chưa kịp thở phào nhẹ nhõm, tôi đột nhiên nghe thấy tiếng thình thịch phát ra từ trên mái nhà. Nghe như có ai đó đang đi trên mái nhà chúng tôi. Đại nương vội kéo tôi trốn vào tủ quần áo trong nhà. Vừa trốn xong, chúng tôi nghe thấy tiếng ngói và rơm rạ rơi xuống đất. Sau đó là tiếng thịch của một vật rơi xuống. Nghe như có thứ gì đó nhảy xuống đất. Chó vàng ngoài cửa lại bắt đầu sủa điên cuồng. Trong nhà vang lên một âm thanh như tiếng máy kéo thở hổn hển. Không khí tràn ngập mùi hôi thối kinh tởm, giống như mùi nội tạng cá đang phân hủy. Qua khe tủ quần áo, tôi nhìn thấy rõ khuôn mặt kinh khủng của mã hầu. Ngay khoảnh khắc đó, mặt nó quay về phía tủ quần áo và phát ra tiếng cười ghê rợn đầy phấn khích. Tiếng cười khặc khặc khặc, như thể vừa tìm được bữa ngon. Thấy nó từ từ tiến lại gần chúng tôi. Bỗng bên ngoài vang lên tiếng chiêng trống âm ầm rộn rã. Con to và náo nhiệt hơn cả ngày Tết. Không ngờ mã hầu nghe thấy âm thanh đó, liền nhảy lên mái nhà chạy trốn. Sau khi chúng tôi ra khỏi tủ quần áo, đại bá dẫn theo một nhóm thanh niên vào nhà. Người trong làng bàn tán xôn xao, không ngờ mã hầu lại gan đến vậy. Chưa tối đã dám vào nhà. Một ông lão trong làng tên Lý Què khuyên đại bá, mã hầu nhắm vào thằng cháu, mau đưa nó về trấn đi. Giờ làm sao mà được? Sắp tối rồi. Lúc này mà đi thì không an toàn, đi xe lừa đến trấn mất 4 tiếng. Giữa đường mà mã hầu đuổi theo thì xong đời. Đại bá và dân làng bàn nhau, tối nay mã hầu chắc chắn sẽ lại đến. Bây giờ chỉ còn cách để đàn ông trong làng canh gác trong nhà thì tôi mới an toàn. Một người đàn ông to khỏe nói, bác yên tâm, tối nay chúng tôi không đi đâu, sẽ canh giữ ở đây. 7-8 người đàn ông không lẽ không đánh chết nổi một con mã hầu. Lý Què chần chừ, nó khôn ngoan lắm, không đơn giản đâu. Này con trai, ngay cả ông nội của cháu, một thợ săn lão luyện, cũng bị mã hầu ăn thịt. Dù có 10 người cũng chưa chắc thắng, nhưng cháu tin mình sẽ đánh chết được nó. Sau đó, Lý Què dặn mọi người rằng đến tối, dù có nghe thấy bất kỳ âm thanh gì cũng tuyệt đối không được mở cửa. Dù trong nhà có đông người thế nào, mã hầu không dạy gì mà xông thẳng vào nhà. Chiêu duy nhất của nó là dụ người ra ngoài. Lúc đó, ở nông thôn chưa có đèn đường, mặt trời vừa lặn là làng đã tối om. Sau đó mọi thứ chìm vào tĩnh lặng, thỉnh thoảng nghe thấy tiếng chó sủa từ xa. Mọi người tụ lại với nhau hút thuốc, đánh bài để tỉnh táo. Nhưng đến hơn 4 giờ sáng, bên ngoài vẫn im lìm đáng sợ, không có dấu hiệu gì từ mã hầu. Một vài thanh niên đã không chịu nổi.
ngả vào giường ngủ thiếp đi. Đại nương hỏi đại bá, ông ơi, Mã Hầu có khi nào không đến? Không thể, Mã Hầu rất cố chấp, nếu nó đã nhắm vào ai thì đêm đó phải ăn cho bằng được. Một lúc sau, khi tôi không chịu nổi nữa, bắt đầu thiêu thiêu ngủ, thì ngoài sân bỗng có động tĩnh, thình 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 đến tiếng gõ cửa. Đại bá giật mình bật dậy, đánh thức những người đàn ông và nói, nó đến rồi. Mọi người lập tức cầm lấy nông cụ, căng thẳng nhìn về phía cửa chính. Tiếng gõ cửa lại vang lên vài lần, bên ngoài vang lên giọng nói, chú trụ. Đó là tên của đại bá tôi. Đại bá tôi ngẩn người, đại bá đáp lại, ai đấy? Bên ngoài có người trả lời, chú trụ đây. Đại nương tôi chợt hỏi đại bá, là thôn trưởng phải không? Họ mang xe máy đến cho chúng ta à? Lý Quế nghe vậy thì cau mày. Sao lại có chuyện? Đưa xe máy vào giờ này? Chiều nay tôi đâu có gặp thôn trưởng. Làm sao ông ấy biết chúng ta cần xe gấp? Đại bá lại hét thêm một tiếng, thôn trưởng phải không? Một lúc sau bên ngoài không có ai trả lời, khi chúng tôi còn đang thắc mắc. Bên ngoài lại vang lên giọng nói, một thanh niên to khỏe đứng dậy và nói, là cháu đây, mau cho cháu vào đi, bên ngoài nguy hiểm lắm. Lý Quế lắc đầu và nói, không đúng, tôi nghe giọng đó không giống tiếng người. Đừng ra ngoài, thanh niên đó là Vương Đại Đầu, là cháu nhỏ của thôn trưởng. Nghe thấy vậy, người bên ngoài có vẻ tức giận. Anh nói vậy là ý gì? Chẳng lẽ định để tôi ở ngoài mãi à? Bên ngoài có Đại Mã Hầu đấy, anh muốn tôi chết đúng không? Sao anh lại nói như vậy? Anh nghe xem, giọng đó có giống thôn trưởng không? Anh ngu rồi à? Chẳng lẽ anh còn giận chuyện tôi? Hồi đó khiến anh bị gãy chân sao? Muốn mở cửa thì tự đi mà mở. Chết thì đừng kéo chúng tôi theo. Lời khó nói, chỉ có kẻ ngốc mới làm vậy. Đại nương tôi cũng lo lắng người ngoài cửa là Mã Hầu. Đại Đầu, đừng làm vậy. Tôi nghe giọng đó không giống thôn trưởng đâu. Đại nương, chẳng lẽ bà cũng cùng phe với họ sao? Chú tôi vốn là người hay thức khuya, tính cách của ông ấy tôi còn không biết rõ sao. Nói xong, Vương Đại Đầu đẩy cửa bước ra ngoài, đi thẳng về phía cổng sân. Đại bá tôi trong lòng cũng không chắc chắn, nhỡ đâu là thôn trưởng mang xe máy đến, để người ta ngoài đó, thì đúng là sẽ bị Mã Hầu ăn thịt mất. Nhưng nếu Mã Hầu giả làm thôn trưởng mà có người mở cửa, thì cả đám này không chết cũng sẽ bị thương, ít nhất cũng có vài người mất tay mất chân. Lý Quế hét lớn, đừng mở cửa, mau đóng cửa lại đi. Muốn chết thì tự đi mà chết. Chúng tôi không muốn chết cùng. Vương Đại Đầu quay lại mắng, đồ giả không biết chết, rồi giơ tay mở cửa cổng. Cánh cổng sân mất đi phòng thủ, kéo kẹt mở ra trong đêm tối. Mọi người trong nhà siết chặt cuốc và sảng sắt. Không khí trong nhà càng trở nên ngột ngạt và căng thẳng. Nhiệt độ tăng cao, cửa sổ mờ đi vì hơi nước. Ai nấy đều nín thở chờ đợi. Nhưng không có tiếng hét thảm nào của Vương Đại Đầu, thay vào đó là giọng nói đầy ngạc nhiên của anh ta. Chú ơi, sao chú đi rồi? Mau vào nhà đi. Sao lại không ở lại? Vương Đại Đầu đẩy xe máy vào nhà, với vẻ mặt đầy đắc ý, anh ta nói, làm gì mà sợ dữ vậy? Tôi đã nói là chú tôi mà. Vậy mà các người cứ không tin. Chú tôi đưa xe máy tới rồi đi ngay. Đại nương nhìn và nhận ra đó đúng là xe máy của thôn trưởng. Nhưng bà hỏi, thôn trưởng đâu rồi? Vương Đại Đầu đóng sầm cửa lại và nói, bị các người nói là Mã Hầu nên ông ấy giận mà đi rồi. Đi mà không thèm chào một câu, cũng chẳng ngoái đầu lại. Đại bá xoa trán và thở dài, ôi trời, chẳng lẽ chúng ta đã nghi oan cho thôn trưởng? Lý Quế sắc mặt rất khó coi, ngồi bệt vào góc nhà, không nói một lời, chỉ rít vài hơi thuốc lá khô. Ngay sau đó, Vương Đại Đầu quay sang đại bá và nói, chú ơi, con thấy trời cũng sắp sáng rồi. Bây giờ có xe máy, con đưa thằng cháu đến trấn ngay, rồi đi báo cảnh sát, để cảnh sát đến tiêu diệt Mã Hầu. Bây giờ xuất phát, chắc chắn trước tối sẽ về tới. Đại Đầu nói rất có lý, dù trời sáng hẳn cũng chưa chắc đã an toàn. Để Đại Đầu đi sớm tìm cảnh sát thì tốt hơn. Sau khi phân tích, mọi người không còn ý kiến gì thêm, nhưng vẫn còn nghi ngờ. Hôm qua buổi chiều, cả làng đều ở nhà, mặt trời còn sáng, người đông đúc như thế. Vậy mà Mã Hầu không những không sợ mà còn dám vào nhà. Rốt cuộc là tại sao? Giờ trời lại tối đen thế này, nó lại không dám đến nữa. Mọi chuyện thật sự quá kỳ lạ. Năm tôi 8 tuổi, tôi ở cánh đồng nông trại, thấy một bóng người vẫy tay với tôi. Tôi tò mò muốn lại gần xem thử, nhưng bị đại bá ôm lấy chạy về nhà. Vừa vào cửa, đại bá nói với đại nương, hỏng rồi, phía tây đầu ruộng có Mã Hầu. Mặc dù có nhiều nghi vấn, mọi người cũng không suy nghĩ nhiều nữa. Mọi người cùng hộ tống tôi và Vương Đại Đầu ra khỏi làng. Trước khi đi, tôi nhìn lại, nhà thôn trưởng ở cổng làng đóng cửa im ỉm, không có một chút động tĩnh nào. Lúc đó trời đã hơn 5 giờ sáng, phía đông bầu trời bắt đầu hửng sáng, xung quanh bao phủ bởi màn sương dày. Ngôi làng của chúng tôi rất hẻo lánh, dù đi xe máy cũng mất hơn 2 tiếng để đến trấn. Vương Đại Đầu lái rất nhanh.
Đi được một lúc thì đã không còn nhìn thấy làng nữa. Lúc này, bụng của đại đầu kêu lên, anh quay lại cười hỏi tôi, đói chưa? Tôi gật đầu. Đại đầu dừng xe lại, chúng ta đi xa rồi. Bây giờ cũng an toàn, để chú bẻ cho cháu cái ngô ăn. Đại đầu bẻ 2 bắp ngô non. Chúng tôi ngồi trên xe ăn ngô. Đúng lúc này, tôi hít mạnh và cảm nhận một mùi hôi thối cực kỳ ghê tởm sộc vào mũi. Giống như mùi cá thối rữa, nhưng không quá mạnh, dường như từ rất xa truyền tới. Tôi ngẩng đầu lên nhìn xung quanh nhưng sương mù quá dày. Tôi không thấy gì cả. Đại đầu cười và nói, sao? Ngửi thấy mùi mã hầu à? Làm gì có chuyện, chúng ta đã đi xa thế rồi. Mã hầu làm sao đuổi kịp? Mặc dù đại đầu nói vậy, anh ấy vẫn lo lắng. Sợ có chuyện bất ngờ, tiếng rầm vang lên khi xe máy lại lao đi. Nhưng càng đi về phía trước, mùi hôi thối càng trở nên nồng nặc hơn. Đột nhiên, tiếng phanh xe chói tai vang lên. Đại đầu dừng xe lại. Từ phía sau, tôi nhìn thấy vai của đại đầu đột nhiên run lên dữ dội. Anh ấy nhìn về phía trước và nói, cháu ơi, kia là ai thế? Tôi nhìn về phía trước sương rất dày, nhưng thấp thoáng một bóng người không xa lắm. Người đó đang đi tới và vẫy tay với chúng tôi. Người đó chậm rãi gọi lớn, xe ôm. Đại đầu thở phào nhẹ nhõm. Đúng là làm người ta lo lắng quá. Tôi cứ tưởng phía trước là mã hầu, nhưng mùi hôi thối càng lúc càng nồng nặc hơn. Tôi ngửi và nhận ra mùi đó phát ra từ người phía trước. Thật sự có mùi hôi. Tôi sợ hãi, đại đầu xoa đầu tôi và nói, ngồi trên xe máy rời khỏi làng rồi. Mã hầu làm sao có thể đến trước chúng ta được? Bóng đen càng ngày càng đến gần, lảo đảo như người say rượu. Đại đầu gọi lớn, ông bạn. Mô tô của tôi không chở được người đâu. Người kia không trả lời, tiếp tục tiến lại gần. Đại đầu hơi bối rối, nghĩ rằng người đó không nghe thấy, nên gọi lớn thêm một lần, ông bạn. Cuối cùng người kia cũng đáp lại, Tôi nói, xe tôi đầy rồi, các ông thử hỏi người khác xem. Bóng đen dừng lại giữa đường, loạng choạng lắc lư. Trong đầu tôi chợt nhớ đến một chuyện. Tôi kéo áo đại đầu và nói, đại nương đã nói, mã hầu già biết nói tiếng người. Chuyện đó làm gì có thật, toàn là bịa đặt thôi, cháu cũng tin à? Nhưng trước khi đại đầu nói xong, bóng đen đột nhiên bò xuống đất, dùng cả tay chân để bò về phía chúng tôi. Đại đầu hoảng sợ, muốn quay xe lại, nhưng tay anh ấy run rẩy không ngừng. Trong lúc hoảng loạn, cả tôi và đại đầu đều ngã xuống đất. Bóng đen lao qua lớp sương mù, nhảy bổ về phía chúng tôi. Nhưng khi nhìn rõ bóng đen, chúng tôi hét lên, thôn trưởng. Thôn trưởng bò lại gần, vỗ một cái lên đầu đại đầu. Nhìn hai đứa run rẩy thế này, nhóc con mà còn dám mắng ta là mã hầu. Tôi và đại đầu lập tức thở phào nhẹ nhõm, cả người đầm đìa mồ hôi lạnh. Ông làm gì thế? Muốn dọa chết người sao? Ta còn phải hỏi các người đang làm gì đây? Chúng cháu làm gì cơ? Các người trộm xe máy của ta làm gì? Chú ơi, xe máy này không phải chú mang đến lúc rạng sáng sao? Vớ vẩn, hôm qua chưa? Lão Trương kéo ta đến nhà máy thủy điện uống rượu. Ta lấy đâu ra thời gian mang xe máy đến? Thôn trưởng chỉ về phía sau. Trên đường từ làng đến trấn, giữa đường có một nhà máy thủy điện. Thường ngày chỉ có một thợ điện tên Lão Trương trông coi. Người uống say nên nhớ nhầm thôi. Ta còn nói chuyện với ngươi mà. Không tin thì đi cùng ta đến nhà máy thủy điện hỏi Lão Trương. Thôn trưởng nói rồi chỉ tay ra phía sau. Tôi nhìn theo tay thôn trưởng, lập tức ngửi thấy mùi hôi thối một lần nữa. Và trong màn sương mù dày đặc, một bóng đen từ từ xuất hiện. Thôn trưởng nhìn thấy liền hét lớn, Lão Trương, ông già chết tiệt, ngã vào nhà vệ sinh à? Gọi mà không thèm trả lời. Bóng đen không nói lời nào. Thay vào đó, nó từ từ giơ tay và bắt đầu vẫy. Đại đầu hét lên, chú Trương, có phải chú đưa chú tôi đến không? Bóng đen không trả lời, mà phát ra âm thanh như tiếng máy kéo khởi động. Tôi trợn tròn mắt nhìn, hành động vẫy tay của bóng đen quá quen thuộc, giống hệt mã hầu hôm qua. Đó là mã hầu, trông giống y như mã hầu hôm qua. Đừng nói bậy, thôn trưởng quay lại nhìn tôi và hỏi, ngươi đã thấy mã hầu à? Tôi lúc này mới nhớ ra, thôn trưởng và ông tôi cùng tuổi, chắc chắn ông ấy đã từng thấy mã hầu. Vâng, tôi đã nhìn thấy, chúng tôi đi xe máy đến trấn để tìm cảnh sát. Bóng đen càng lúc càng tiến lại gần. Thôn trưởng lập tức mở to mắt, đấm mạnh 2 phát vào động cơ xe máy, phát ra tiếng rầm rầm vang dội. Bóng đen nghe thấy tiếng động, đột nhiên lùi lại 2 bước. Thôn trưởng chửi lớn, quả nhiên là mã hầu. Mau chạy đi, nói rồi ông dựng xe máy lên. Tôi còn chưa kịp phản ứng thì bị thôn trưởng kéo lên xe.
Mã Hầu sợ những thứ có tiếng động lớn. Đại Đầu đập mạnh vào động cơ. Đại Đầu cũng hoảng sợ, vừa đập động cơ vừa trèo lên xe. Hai người lớn kẹp tôi ở giữa. Đại Đầu khởi động xe máy, lao nhanh về phía làng. Tôi quay đầu lại nhìn, bóng đen dường như bị tiếng động dọa sợ, nhảy lên nhảy xuống trong màn sương, phát ra những tiếng hú kỳ quái. Hình dáng của nó quái dị, động tác và âm thanh hoàn toàn không giống con người. Lúc này tôi mới để ý thấy mồ hôi đầy trên mặt thôn trưởng. Thôn trưởng vừa hoảng vừa chửi. Thứ đó đi theo ta cả quãng đường. Sao nó không làm hại chú? Chắc nó vừa ăn no. Ăn no rồi, lão Trương vào nhà vệ sinh mãi không ra. Chắc là xong đời rồi. Giờ phải làm sao? Đi đến trấn là không thể. Thứ đó chặn đường chúng ta rồi. Nhà ta có điện thoại bàn. Để ta thử gọi điện báo cảnh sát. Chúng tôi gật đầu. Bây giờ chỉ còn cách tìm cách gọi điện báo cảnh sát. Tôi hít mạnh một hơi, nhưng nhận ra mùi thối rữa vẫn còn. Lúc có lúc không. Tôi quay đầu lại nhìn. Trong màn sương, bóng đen đã biến mất. Thôn trưởng, cháu vẫn ngửi thấy mùi hôi. Sao có thể? Chúng ta đang đi xe máy mà. Không thể nào nó đuổi kịp. Mau về nhà. Mã Hầu thật kỳ quái, không thể đoán theo lẽ thường được. Về đến nhà, thôn trưởng vội đưa tôi về nhà đại bá. Gõ cửa gọi lớn, chú trụ. Thôn trưởng gọi nhiều lần, nhưng không ai trả lời. Thôn trưởng nói, mọi người có lẽ đã đi lánh nạn. Rất có thể, hãy đến nhà tôi trước. Đúng lúc đó, tôi nghe thấy trong sân vọng lại tiếng động rất nhỏ. Giống như có ai đó đang bước trên đống củi khô. Đại bá, ông có ở nhà không? Đại Đầu cũng nghe thấy, liền hét lên một tiếng, nhưng âm thanh trong sân im bặt trong một lúc lâu. Cũng không thấy ai trả lời. Thôn trưởng đứng ở cửa một hồi lâu, bỗng nhiên nghĩ ra điều gì đó, liền hét lớn, mau phá cửa vào đi. Thôn trưởng và Đại Đầu bắt đầu húc cửa thật mạnh. Một tiếng rầm, cánh cửa bật mở. Khi tôi nhìn thấy cảnh tượng bên trong, liền hét lớn và bật khóc. Đại bá của tôi nằm trên đống củi khô, ông ấy đã tắc thở. Đại Đầu hét lớn một tiếng, định lao vào, nhưng thôn trưởng giữ chặt anh lại, đừng vào. Nói rồi, ông chỉ vào một loạt dấu chân ướt trên tường đất. Sau đó kéo tôi và Đại Đầu chạy ngược trở ra. Thứ đó biết bơi. Nó bơi từ con sông ở nhà máy thủy điện sang đây. Còn nhanh hơn chúng ta đi đường bộ. Hộp sọ của lão Trương vẫn còn. Nó cố ý để lại mà không ăn, để dụ người tới. Thôn trưởng, đại bá chết rồi, giờ phải làm sao? Trước tiên về nhà ta đã. Thôn trưởng vừa nói vừa đưa chúng tôi đến cổng làng. Đại Đầu lao tới đây, cửa nhà mở ra. Thôn trưởng cũng đã tỉnh rượu được phân nửa. Về đến nhà, ông vội vàng đóng kín hết cửa sổ và bịt chặt mọi lỗ hổng, kể cả hố vệ sinh, đảm bảo Mã Hầu không thể vào được. Sau đó ông bảo Đại Đầu sửa lại đường dây điện thoại, còn mình thì điều khiển loa phóng thanh ở cổng làng, rồi hét lớn, chú ý, Mã Hầu đang ở trong làng. Mau đến nhà ta để tránh nạn. Ngay sau khi thôn trưởng nói xong, từ trong căn nhà tới ông bỗng vang lên một giọng nói. Ông định gạt tất cả mọi người, để họ đều đến đây sao?